Hello everyone, it's me again, Mr. Sang, and today we will have new lessons. Và xin chào các bạn, thầy lại là thầy Sang đây. Và chúng ta sẽ có một cái bài học mới ngày hôm nay nhé. Let's go! Okay, look and answers. How often do you watch films on TV? Once a week? Twice a year? 3 times a month? Maybe? Okay, how often do you watch films at the cinema? And how often do you watch films online? Okay, let's go. Are films more exciting at the cinema? Các con có nghĩ như thế không? Con phấn khích hơn khi xem ở TV, xem ở rạp phim không? Hay là on TV hay là online thì các con sẽ thích hơn? Và giải thích tại sao? What do you think? Yes. What are the disadvantages of being at the cinema? Thì các con nghĩ thế nào về việc vài cái bất lợi mà các con không thích khi xem ở rạp chiếu phim? Maybe someone walk across the screen. Có một vài người đi ngang qua cái màn hình, hoặc là walk past the film, thì mấy các con có thể thấy được. Maybe you cannot go to the toilet because you cannot pause the play film. Thì các con có thể là không cảm thấy là không thoải mái khi đi toilet, tại vì đơn giản là con không thể dừng lại bộ phim đó lúc đó, đi toilet xong mất luôn cái cảnh hay chẳng hạn. Yes. Yeah. Okay, next. What are the advantages of watching films at home or on the internet? Thì các con nghĩ sao về vấn đề về cái việc mà ưu điểm khi mà xem phim ở nhà hoặc là trên internet? The first one that you can pause it easily. Thứ nhất là các con có thể dừng cái bộ phim đó rất là dễ dàng, là con có thể đi ra ngoài làm gì đó. And you can watch it again. Sau đó thì con có thể xem nó lại. Tell me some ideas. Yes. Come on, let's go. Look, this is our lesson today. Unit 8 on screen. Lesson 6, speaking, recommending and expressing references. Thì đây là chương của mình ngày hôm nay nhé. Là chương mà hôm nay là speaking. And this is our objective. Và đây là cái mục tiêu của chúng ta ngày hôm nay. By the end of the lessons, students will be able to recommend films and books and say which ones I refer. Thì con sẽ đề xuất được hoặc là đề xuất được một cái bộ phim hoặc là một cái cuốn sách nào đó và nói là tại sao, và nó là rõ ra là cái ý của con là cái nào con thích hơn. Open your book page 84 and do exercise 1. Choose the correct words in the dialogue. Đầu tiên là chọn cái từ đúng ở trong cái dialogue này. Then watch or listen and check. Sau đó mình sẽ nghe và kiểm tra lại. What genres of films do they mention? Và cái thể loại nào mà họ đề cập tới. Which film do Sammy and Daisy decide to watch? Và bộ phim nào mà họ quyết định là sẽ xem. Look. Okay, let's go. Okay, this is the dialogue, and now you have 2 minutes to circle the correct answers and then listen and check.
Thì trước khi mà các con nghe thầy sẽ hướng dẫn các con một vài cái. Thứ nhất là mình có từ about going, cho nên mình sẽ chọn là how about hay là when about going to the cinema. Thứ hai, what and when. Các con hãy nhớ là when mình hỏi về cái gì và what mình hỏi về cái gì. Và nhìn ở câu sau mình có đề cập cái đáp án này liên quan tới phần what hay là phần when. Okay, number 3, acts or stars. And number 4, bây giờ mình sẽ có đây là một Jack Huston, mình có thể hiểu đây là một cái người rất là nổi tiếng, thì là big classic hay là big fan. I don't fancy, I don't refer. Mình nhớ ha, từ refer thì mình phải có cái giới từ gì? I would rather see a science. Science gì? Science fantasy hay science fiction? Ok, và cuối cùng, it's had great results hay là great reviews. Ở đây là cái kết quả hoặc là một cái bài gọi là cái bài cảm nhận về cái bộ phim đó, thì con cảm thấy là cái nào đúng hơn? Now do it. Okay, now listen and check. Unit 8, Speaking, Exercises 1 and 2. Hi, Sammy. Hi, Daisy. How about going to the cinema tonight? All right. What about Extreme Escape? It stars Jack Houston. I'm a big fan of his. I don't fancy an adventure film. I'd rather see a science fiction film. Well, you might prefer Beyond Mars. I saw that last week. I'd prefer to see something I haven't seen. I fancy Caro's Two Dreams. It's a fantasy. I'm not really into that kind of thing, but it's had great reviews. I'd prefer that to Extreme Escape. Okay, now we check. First, about going to the cinema tonight. Cho nên sẽ chọn là how. How about going to the cinema tonight? Mình không chọn là when about ha. Đây là một cái lời mời chứ không phải hỏi về thời gian. Mình không có cấu trúc when about. Alright, what or when? Thì ở đây mình sẽ thấy phía sau là mình không phải trả lời về thời gian, cho nên mình sẽ chọn là what about extreme escape. Đây là một cái cấu trúc giống như tương tự như how about vậy. Mình nhớ là sau about là mình dùng verb in hoặc là danh từ. Thì what about extreme escape, đây là tên của một bộ phim, thì đây là what about, nó cũng tương tự như vậy, mình có how about. And it stars Jack Huston, và đây là Jack Huston là một người nổi tiếng, cho mình sẽ nói là I'm a big fan of his. Chứ nghe big classic of his nghe kỳ lắm, nghe tục sao. I don't fancy, mình refer an adventure film, mình không dùng refer ở đây nhé. Và đây mình có từ science, cho nên mình sẽ dùng là science fiction, hay mà trước mình có học sci-fi. Ở đây không dùng science fantasy, mình sẽ là I would rather see a fantasy, I would rather see a science fiction film. Và cuối cùng mình sẽ nói là it had great reviews, không chọn là result ha. Ok, next.
Rồi bây giờ hãy nói là what genres of films do they mention? Mình nhớ mình có 2 cái thể loại phim mà đã gặp tới, và 3 thể loại phim mình đề cập tới thì gồm có những cái nào ta? Nhìn lại trong bài mình sẽ biết ha. Yes, mình có adventures, film, science fiction and fantasy. Okay, number 2. Which film do Sammy and Daisy decide to watch? Mình có 2 bộ phim là Carol và phim gì đó, quên rồi. Bộ phim tên là Carol. Thì bây giờ mình chọn bộ phim nào, đó là Carol Choose Dreams ha. Quá dễ các bạn ha. Okay, move to exercise 2. Cover the dialogue and complete the key phrases. Mình sẽ nhìn cái đoạn này và mình điền vào cái key phrases nằm ở đây. Watch or listen again and check. Sau khi mình điền xong thì mình sẽ nghe và kiểm tra lại. Hướng dẫn mình có how or what about. Mình sẽ điền cái gì vào ở đây. Mình có công thức how about and what about. Mình sẽ điền nhiều ở đây. I'm a big fan. Mình sẽ tìm cái chữ big fan trong này và mình ghi thêm cái gì vào đó. I don't gì ha. Mình có 5 số các bạn. Mình nhìn ở đây an adventure film. Mình sẽ điền từ nào trong bài. Hồi nãy mình khoanh tròn rồi. I would gì đó, a science fiction film. I would prefer to see cái gì. I'm not really thì mình sẽ đi với từ gì ở đây. Okay, go. 1 minute. Bài này đọc 3 lần rồi các bạn. Okay, go. Listen and check. Unit 8. Speaking. Exercises 1 and 2. Hi, Sammy. Hi, Daisy. How about going to the cinema tonight? All right. What about Extreme Escape? It stars Jack Houston. I'm a big fan of his. I don't fancy an adventure film. I'd rather see a science fiction film. Well, you might prefer Beyond Mars. I saw that last week. I'd prefer to see something I haven't seen. I fancy Caro's Two Dreams. It's a fantasy. I'm not really into that kind of thing, but it's had great reviews. I'd prefer that to Extreme Escape. Okay, let's check your answer. How about or what about going to the cinema tonight? Thì các con thể thấy là từ how và từ what mình thay đổi cho nhau được. Và mình sẽ dùng cấu trúc là how or what about plus verb in. Ở đây là một cái lời mời mình đã học rồi ha. Going to the cinema tonight. Ok. Tiếp tục, I'm a big fan. Big fan mình sẽ thấy ở nằm ở cái số 4. Big fan of his. Đơn giản. I don't mình sẽ mình thấy ở câu số 5 là fancy an adventure film. Và number 4 ở đây I would mình sẽ thấy ở câu số mấy? Câu số 6 đó là I would rather see a science fiction film. Mà câu số 5 ở đây mình sẽ là tương ứng với lại câu số mấy trong bài? Mình nằm ở câu summary ở đây. I would prefer to see something I haven't seen. Thì đây là câu ở đây. Và câu cuối cùng là number 6 thì mình sẽ có cái câu nằm trước cái câu số 7 đó các bạn. Mình có câu là I'm not really into. Nhớ là not, mình có cấu trúc là I'm really into, có nghĩa là like. Và I'm not really into, that means I don't like that kind of thing.
Ok các bạn, bây giờ mình sẽ listen again and then repeat what you hear để mình luyện tập cái pronunciation của mình, và thầy sẽ pause từng câu để cho các bạn đọc lại nhé. Let's go. Unit 8. Speaking. Exercises 1 and 2. Hi, Sammy. Hi, Daisy. How about going to the cinema tonight? All right. What about Extreme Escape? It stars Jack Houston. I'm a big fan of his. I don't fancy an adventure film. I'd rather see a science fiction film. Well, you might prefer Beyond Mars. I saw that last week. I'd prefer to see something I haven't seen. I fancy Caro's Two Dreams. It's a fantasy. I'm not really into that kind of thing, but it's had great reviews. I'd prefer that to Extreme Escape. Yes, good job. Ok, exercise 3. Work in pairs to practice the dialogue. Như còn có một mình thì con hãy tập luôn nguyên đoạn tự đọc phần văn thì của mình ha. Ok, and now read it. Bây giờ thầy sẽ là Daisy và con sẽ là Sammy. Ok. Hi Sammy. Alright, what about Extreme Escape? It stars Jack Houston. I'm a big fan of his. Well, you must refer Beyond Mars. I fancy Carol's Two Dreams. It's a fantasy. Oh, and now change roles. I will be Sammy and you will be Daisy. Now let's go. Hi Daisy, how about going to the cinema tonight? I don't fancy an adventure film. I would rather see a science fiction film. Yeah, I saw that last week. I would prefer to see something I haven't seen.
I'm not really into that kind of thing, but it's had great reviews. I would refer that to Extreme Escape. Good job. And now we move to the next one today. Let's go. Yes, go to the language point. Exercise 4, page 84. We can use like with an in form or with a true infinitive. Mình có hai cách sử dụng từ like là một là verb in, hai là từ true verb. Match the example with the uses. Sau đó mình sẽ nói các ví dụ với lại những cách sử dụng. Two examples may match the same use. Thì mình có hai cái ví dụ mình sẽ nói với lại cùng một cái sử dụng ha. Ở đây mình có usage of like gồm có a custom là một cái gọi là văn hóa, một cái B a reference or a good idea, một cái đề nghị hoặc là một cái ý tưởng tốt, và một cái là an activity you enjoy, một cái hoạt động bạn thích. Bây giờ 1 phút cho các con nói vào nhé. Okay, let's go. 1. Mình sẽ đối với an activity you enjoy. 2. Yes, a good idea or reference. 3. That's right, an activity you enjoy. And the last one, a custom. Good job. Exercise 5, page 84. Work in pairs. Talk about which type of films you like watching. Thì các con sẽ nói về một bộ phim mà con thích, những bộ phim mà con thích, thể loại ha. And which ones you aren't keen on. Keen on là like, và ở đây mình có từ là aren't keen on, có nghĩa là don't like. Thì đây là sẽ nói về một thể loại phim mà con không thích. Ví dụ, I like hoặc là I'm a fan of watching comedies. I'm not really into horror films. Thì đây là mình thích bộ phim hài và mình không thích bộ phim về kinh dị. Mình có thể mình có thể dùng là I like, thì mình có thể sử dụng là I'm really into, I'm keen on, là I'm a fan of. Đó, mình có thể sử dụng những từ như thế. Hoặc là đó, thì bạn con có thể phải là I love. Yeah. Ok, bây giờ mấy con có 1 phút rưỡi để làm cái này. Okay, let's go. Yeah. Okay, exercise 6, use it. Work in pairs, mình làm theo cặp. Read the situation, prepare and practice the new dialogue. Mình sẽ tạo một cái dialogue mới. Mà sử dụng làm ở từ đâu ra? Using the key phrases and the dialogue in exercise 1.
thì mình sẽ sử dụng những cái key phrases mình đã học và sử dụng cái đoạn mà mình hội thoại mình đã học ở trong exercise 1. Thì ở đây là mình có student A and student B. Thì student A mình sẽ là suggest watching one of these films. Con sẽ chọn một trong những bộ phim ở đâu đây? X-Men, Apocalypse, Adventure with Jennifer Lawrence, Finding Dory, Comedy with Ellen DeGeneres, Let Us Have Fallen, Crime Film with Gerard Butler. Và ở đây mình có một cái note là you don't like crime films. Thì ở đây mình sẽ có một bộ phim duy nhất là crime film, đó là London Has Fallen. Còn ngược lại bạn kia sẽ là student B. Student A suggest you watch a film. Thì xong student A đề nghị con một bộ phim nào đó. Your favorite actor is Jennifer Lawrence. Và cái diễn viên yêu thích của con là Jennifer Lawrence. You would really like to see a funny film today. Và con rất là muốn được coi bộ phim mà nó hài hài. Bây giờ mình sẽ làm lại dialogue. Thì ở đây mình có Jennifer Lawrence là nằm ở bộ phim số 1, nhưng bộ phim số 1 lại không phải là comedy. Ở đây mình là muốn xem funny film thì làm như thế nào? Mình sẽ dựa vào cái exercise 1, mình có cái đoạn hội thoại đó và các bạn chuẩn bị và luyện. Let's go. I know you can do it. Okay. Now, look what we have learned in this lesson. Yeah, recommend films and books and say which one I refer. Thì con đã có được rồi ha, cho nên mình sẽ dấu tích vào đây. Okay, yeah. And this is your homework. Learn new words by heart. Đầu tiên là học các từ vựng. Do workbook page 54 và làm bài tập về nhà trang 54. Practice key speaking aid. Và nhớ là mình phải luyện tập thêm các key phrases mình đã học ha, và sử dụng nói nhiều hơn, áp dụng vào cuộc sống nhiều hơn để thuộc bài và sử dụng cánh lưu loát hơn. Cố lên các bạn ơi, let's go. Okay, this is the end of our lesson, and say goodbye and see you next lesson. Come on, do it, practice, makes perfect. Go.